Có cái gì này anh em? Trời má, cái vớ của ông nào mà thúi quá dị. Có cả mú đỏ anh em ơi, mồi bén. Mà con này nó lanh lẹ quá vậy trời. Đứng lại dùng tao với con kia, dí theo mày hoài tao cũng biết mệt đó nha. Nhẹ nhàng thì không muốn, cứ thích bắt tôi phải dùng biện pháp mạnh không à. Cuối cùng thì tôi cũng bắt được nó rồi nè, một con các mú đỏ cũng khá là to đó. Anh em xem con sò này nó đang cố quyến rũ tôi nè. Thấy tôi lại gần là nó thè cái lưỡi ra liền luôn, để tôi thọc ngón tay vô thử. Ơi da, nó kẹp chặt luôn rồi. Đến cuối cùng thì tôi cũng phải dùng đến biện pháp này để gỡ nó ra, giờ thì múc bang nó luôn. Con ghẹ này cũng hung dữ nha, tôi đưa tay vô bắt là nó đưa càng ra đe dọa liền, không cẩn thận là mất ngón tay như chơi.